Xin chào tất cả các bạn nhỏ thân yêu của chị Mia. Hôm nay chị Mia sẽ tô màu cho một bức tranh hình một cô công chúa đang cầm một cái cây kẹo ngọt các bạn nhé. Đây là bức tranh của chúng ta, và bức tranh này chúng ta sẽ sử dụng màu slime các bạn nha. Slime và xốp để chúng ta tô màu nha. Chúng ta có tất cả 8 màu để tô màu cho bức tranh này. Và các bạn hãy cùng theo dõi chị Mia làm bức tranh này các bạn nha. Cho mái tóc của công chúa thì chị Mia sẽ phối màu Mia sẽ sử dụng màu cam và màu xanh dương để phối với nhau này các bạn. Chị sẽ sử dụng thêm cả màu đỏ nữa để phối màu các bạn nhé. Hay một mái tóc màu vàng thì ở đây chúng ta có một cô gái với mái tóc màu tím với đeo một chiếc lưng màu đỏ trên đầu nha.